Trăm năm trăm cõi người ta, chữ tài chữ mệnh khéo là ghét nhau. Trải qua một cuộc bể dâu, những điều trông thấy mà đau đớn lòng. Là gì bị sắc tư phong, trời xanh quen thói mà hồng đánh ghen. Cao thắng năn giờ trước đèn, phong tình cô lục còn truyền sự xanh. Rằng năm gia tinh triều minh, bốn phương phẳng lặng ái kinh vững vàng. Có nhà viên ngoài họ Vương, gia tư nghi cũng thường thường bậc trung. Một trai con tư rút lòng, Vương quan là chữ nối dòng nhỏ ra. Đầu lòng hai à tố Nga, Thúy Kiều là chị, em là Thúy Vân. Mai cốt cách quyết tinh thần, mỗi người mỗi vẻ, mười phân vẹn mười. Vân xem trang trọng khác vời, khuôn trang đầy đặn nét ngài nở nang. Hoa cười ngọc thốt đoan trang, mây thua nước tóc tuyệt nhường màu da. Kiều càng sắc sao mặn mà, so về tài sắc lại là phần hơn. Làn phu thì nét xuân sân, hoa ghen thua thắm nhiều hơn kém xanh. Một hai nghiêng nước nghiêng thành, sắc đành đôi một tài đành hòa hai. Thông minh vốn sẵn tình trời, pha nghề thi hòa đủ mùi ca ngâm. Cung thương lầu bậc ngũ âm, nghề riêng ăn đứt hồ cầm một chương. Cúc nhà tay lừa nên chương, một tiền bạc mệnh lại càng lão nhân. Phong lưu rớt mực hồng quần, xuân xanh sắp xì tới tuần cả kề. Êm đềm chướng dù màn che, tường đông ông bướm đi về mặc ai. Ngày xuân có nên đưa tôi, thiều quang chim chộp đã ngoài 60. Có non xanh dần chân trời, cành lê trăng điểm một vài bông hoa. Thanh minh trong tia tháng ba, lê là tào mộ, hội là đàm thanh. Gần xa nô nước yên anh, chị em xăm sửa bộ hành chơi xuân. Dập dìu tài tử gia nhân, ngựa xe như nước, áo quần như nêm. Ngổn ngang gò đống kêu lên, thoi vàng vò giấc cho tiền giấy bay. Tà tà bóng ngà về Tây, chị em thơ thần dán tay ra về. Bước lần theo ngọn tiêu khê, lần xem phong cảnh có bề thanh thanh. Nào nào dòng nước uốn quanh, nhịp cầu nho nhỏ cuối gành bạc ngàn. Xe xe năm đất bên đàng, dầu dầu ngọn cỏ nửa vàng nửa xanh. Rằng đây trong tía thanh minh, mà sao hương khói văng tanh thế mà. Vương quan mời dân gần xa, đàm tiên nàng ấy xưa là cả nhì. Nổi danh tài sắc một thì, xôn xao ngoài cửa thiếu gì yên anh. Kiếp hồng nhan quá mong manh, nửa chừng xuân thoát gây cảnh thiên hương. Có người khách ở biên phương, xa nghe cung nức tiếng nàng tìm chơi. Thiên tình vừa ghé tới nơi, thì đã châm gãy bình giới bao giờ. Buồn không lành ngắt như tờ, dầu xe ngựa đá rêu lờ mờ xanh. Khóc than khôn xiết sự tình, khéo vô duyên ấy là mình với ta. Đã không duyên trước chi mà, thì chi chút ước gọi là duyên sau. Sắm xanh nếp từ xe châu, vùi nông một năm, mặc dầu có hoa. Trải bao thò lặn ác tà, ấy mồ vô chủ ai mà viếng thăm. Lòng đau săn môi thương tâm, thoát nghe kiều đá đầm đầm châu xa. Đau đơn thay phận đàn bà, lời rằng bạc mệnh cũng là lời chung.
phu phàng chi bay hoa công, ngày xanh ngọn mỏi má hồng phôi pha. Sông làm vợ khắp người ta, theo thay thác xuống làm má không chồng. Ai người phượng trà loan trung, nào ai tiếc lục thám hồng là ai? Đã không kẻ nói người hoài, sẵn đây ta thắp một vài nén hương. Gọi là gặp gỡ giữa đường, họa là người dưới suối vàng biết cho. Lầm rầm khấn vai nhỏ to, cúi đầu vai gật trước mồ bước ra. Một vùng cỏ ấy bồng tà, gió hiu hiu thổi một vài bông lau. Rút châm sắn dắt mai đầu, vạch ra cây vịnh bốn câu ba vần. Lại càng mê mẩn tâm thần, lại càng đứng lặng tần ngân chẳng ra. Lại càng ủ rột nét hoa, sầu tuôn đứt nối châu xa văn dài. Văn rằng chỉ cũng nực cười, kéo dư nước mắt khóc người đời xưa. Rằng hồng nhan từ thuở xưa, cái điều bạc mệnh có chừa ai đâu. Nỗi niềm tương đến mà đau, thấy người nằm đó biết sao thế nào. Quan rằng chỉ mới hay sao, một điều là một đỉnh vào khó nghe. Ở đây âm khí nặng nề, bóng chiều đã ngả dặm về còn xa. Hiểu rằng những đấng tài hoa, thác là để phái còn là tình anh. Đã hay tình lại gặp tình, chờ xem mắt thấy hiền linh bây giờ. Một lời nói chưa kịp thưa, bỗng đâu trận gió cuốn cờ đến ngay. Ào ào đổ lộc rung cây, ở trong vườn có hương bay ít nhiều. Để chừng ngọn gió lần theo, dâu dày từng bước in rêu rành rành. Mắt nhìn ai nấy đều kinh, nàng rằng đây thực tinh thành chẳng xa. Yêu tình ta lại gặp ta, chớ nề u hiền mới là chị em. Đa lòng hiền hiền cho xem, ta lòng làng mới viết thêm vài lời. Lòng thơ lai láng bồi hồi, đâu dây lại vạch một bài cổ thi. Dung răng nửa ơ nửa về, nhạc vàng đâu đã tiếng nghe gần gần. Trông chừng thấy một văn nhân, lòng buông tay khấn bước lần dầm băng. Đề huê lưng tui gió trăng, sau lưng theo một vài thằng con. Tuyệt in sắc ngựa câu giòn, có pha màu áo nhuộm nón già trời. Nẻo xa mới tỏ mặt người, khách đà xuống ngựa đến nơi tự tình. Hai văn lần bước rằm xanh, một vùng như thể cây quên cành sao. Chàng vương quen mặt ra chào, hai kiều e lệ nép vào dưới hoa. Bốn người quanh quất đâu xa, họ kim tên trong bốn nhà trầm ảnh. Nên phú hầu bậc tài danh, văn chương nét đất thông minh tinh trời. Phong lưu tài mạo tọt vời, vào trong phong nhã ra ngoài hào hoa. Xung quanh cung nước non nhà, với vương quan trước cũng là đồng thân. Đã nghe thơm nước hương lần, một nền đồng tước khoa xuân hai kiều. Nước non cách mấy buồng theo, dẫu là trộm nhớ thầm yêu chọc mộng. May thay dài câu tương phùng, gặp tuần đô la thoa lòng tìm hoa. Bông hồng nhạc thấy nèo xa, xuân lan thu cúc mặn mà cả hai. Người quốc sắc kẻ thiên tài, tình trong như đá mặt ngoài còn e. Chập chờn cơn tình cơn mê, dồn ngồi chẳng tiền dẫn về chỉnh khôn. Bóng chiều như dục cơn buồn, khách đà lên ngựa
Người con ghé theo dưới cầu nước chảy trong veo bên cầu tơ liêu bóng chiều thướt tha hiếu từ chờ gót chương hoa mặt trời gác núi chiêng đà thu khương mảnh trăng tranh trách nhòm sông vàng reo đầy nước cây lồng bóng sân hai đường là ngọn đông lân giọt sương reo nặng nhành xuân la đà một mình lặng ngắm bóng Nga dồn trong lòng những nỗi xa bời bời người mà đến thế thì thôi đời phồn hoa cũng là đời bỏ đi người đâu gặp gỡ làm chi chẳng làm biết có duyên gì hay không ngổn ngang trăm mối bên lòng lên câu tiệt diệu ngủ trong tinh tình bâng khuâng bóng nguyệt xê mảnh tựa nương bên chiến một mình thiêu thiêu nhắm đâu thấy một tiểu kiều có chiều thanh vân có chiều thanh tân sương in mặt tiết và thân sen vàng lang đáng như gần như xa vui mừng ướm hỏi dò la đào nguyên lạc lối đâu mà đến đây